mất tận đến lúc mà mình kiểu hiểu được cả đường dây đấy ấy, thì tài xế đã biến mất rồi các bạn. Mọi người, bây giờ là 8:30 sáng ngày 14 tháng 9. Mình đang lấy kết quả xét nghiệm Covid. Tại vì chuyến bay của mình cần cái này thì mới cho bay ấy. Và mình xét nghiệm ở Daejeon Hàn Quốc đang luôn. Mình sẽ xét nghiệm, hôm qua thì mình xét nghiệm cái phần phía ngoài này này. Hôm nay mình sẽ đến lấy kết quả chắc là sẽ vào trong. Bây giờ là 5:30. Đây là cái tàu. Đây là cái tàu mà mình sẽ đi lên Seoul. Nhưng mà tàu chưa mở tại vì chưa đến giờ. 5:55 thì giờ tàu nó sẽ bắt đầu đi. Đây là các người em không dậy từ mấy giờ? 4 giờ kém 10 phút sáng. À đâu, 5 giờ kém 10 phút sáng. Em tự giới thiệu bản thân đi em. Mình là em trai chị Phương. Chị ở Việt Nam một ngày gần nhá. Ở Việt Nam là ở đâu? Ở Hà Nội. Ai mời mày Hà Nội? Cứ cho vào Hải Phòng sao? Thằng danh coi. Cho ngày cụ thể đi. Hả? Cho ngày cụ thể thế nào? Năm sau. Năm sau là ngày cụ thể à? Ôi đập vào thiếu em này chị.
tiếng rồi mọi người. Mọi người qua đến một buổi khai báo y tế. Mặc dù đã khai báo online nhưng mà vẫn phải đọc tên từng người lên lấy giấy. Rất một tiếng. Bây giờ là 9 giờ 15 phút tối. Theo giờ Hàn Quốc mình chưa chỉnh đồng hồ. Bây giờ mình đã về đến phòng rồi. Và đây là chiếc phòng của mình sẽ cho các bạn xem coi nhá. Trước khi có người cùng phòng đi vào. Đây là nhà tắm. Bồn tắm các bạn. Có bồn tắm này. Cũng sạch sẽ các bạn. Hello, trông rất là sơ thải. 9 tiếng rồi. Đây là tủ quần áo. Đó là tủ quần áo. Đến đây là phòng. Đây là giường ngủ. Wow, lan can. Không biết là biển ở hướng nào luôn nhưng mà đây là một chiếc phòng rất là thơ mộng luôn các bạn. Mình bay về charter, có nghĩa là mình trả một cục khoảng gần 50 triệu và người ta sẽ chọn gói cho mình tất cả các dịch vụ luôn, bao gồm là tiền vé máy bay, tiền ăn, tiền ở tại 14 ngày khi cách ly, tiền xét nghiệm 3 lần, tiền xe ô tô đưa đón từ sân bay về đến khu cách ly này. Còn sau đấy thì khi mà cách ly xong thì bên khách sạn người ta sẽ hỗ trợ mình gọi là đặt xe về cái tỉnh thành mà mình muốn. Thì nếu mà trong trường hợp có máy bay thì có thể chỉ đặt xe sân bay thôi. Nhưng mà cái lúc mình về thì hiện tại Việt Nam vẫn đang cấm bay nội địa, cho nên là hiện tại thì mình không có cách nào để bay ra Hà Nội cả. Và một tuần nữa tầm 29 thì mình sẽ đi ô tô khách ra Hà Nội. Bình thường thì đi liên tỉnh thì không phải là mình chưa đi, nhưng mà bình thường thì mình đi xe giường nằm ấy. Còn lần này là họ chỉ thuê cho mình được xe 45 chỗ ghế ngồi thôi, và họ sẽ tập hợp tất cả những người nào mà cùng về một cái thành phố đấy, cùng về một cái tỉnh đấy, để sau đấy thì đi cùng đoàn ấy. Thế nên là
hành trình dài. Muốn nói qua một chút về cái hành trình mà mình đi về từ Hàn Quốc về Việt Nam. Thì lý do sao mình đi về tại vì mình học xong rồi, mà thực ra để tính toán giữa cái chi phí mà mình đổi D10 hoặc là chi phí mình về Việt Nam thì nó chênh nhau khá là lớn. Tại vì khi mà đổi sang D10 thì tất cả những cái chi phí sinh hoạt, tiền bảo hiểm này, tiền nhà, tiền nước các thứ thì đều full hết. Tức là nó sẽ không phải là như hồi D2 nữa. Tất cả các chi phí kiểu đi khám bệnh các thứ thì đều thay đổi và nó nhiều hơn rất nhiều. Riêng tiền bảo hiểm nó là khoảng gần gấp 3 các bạn. Thế nên là với cả thực ra thì tại vì mình không có tiếng Hàn cho nên là mình cảm thấy là tìm việc ở tìm việc ở Việt Nam sẽ dễ hơn là tìm việc ở Hàn. Tại vì dù sao ở Việt Nam thì mình cũng có kinh nghiệm làm việc rồi. Và thế nên là mình quyết định là mình sẽ quay về Việt Nam để đi làm chứ mình không ở Hàn nữa. Tại vì thực ra mình cũng không có nhu cầu sinh sống ở Hàn, chỉ là mình muốn đi học ở Hàn và muốn trải nghiệm ở Hàn thôi. Thì sau này nếu mà có cơ hội thì mình sẽ lại quay lại Hàn để đi chơi tiếp. Tại vì theo như mình tìm hiểu thì tại vì mình có bằng tốt nghiệp thạc sĩ ở Hàn rồi, cho nên là khi mà về Việt Nam ấy, thì mình hoàn toàn có thể đổi qua visa du lịch 10 năm. Và 10 năm thì là một quãng thời gian rất là dài để mình có thể sang Hàn đi chơi. Và muốn đi chơi thì phải có tiền đúng không? Đi về Việt Nam kiếm tiền sau đó sang Hàn đi chơi có phải sớm hơn nhiều không? Thực ra là mình cũng có đợi chuyến bay chính phủ, nhưng mà chuyến bay chính phủ thì ở Hàn tầm 1-2 tháng mới có một chuyến, mà nó rất là lâu, nó cũng rất là khó. Mình đã đăng ký từ đầu tháng 7 nhưng mà đến hiện tại thì mình vẫn không được gọi để đi. Thế nên là mình đã quyết định là mua vé charter. Chỉ có điều là vé charter thì nó rất là đắt. Nó vào tầm, của mình mua là 2.350.000 won một vé charter bao trọn gói. Như mình thì gồm có tiền ăn, tiền ở, tiền khách sạn, tiền test covid 3 lần ở Việt Nam, và tiền đi lại từ sân bay về đến khu cách ly. Còn từ khu cách ly mà về các tỉnh thành phố thì nó sẽ tính riêng. Thế nên là và mình có, tại vì mình chưa tiêm ấy, cho nên là mình có bỏ thêm 100.000 won nữa để mình upgrade lên về thương gia. Tại vì mình bay Vietnam Airlines thì ngồi khoang thương gia thì nó sẽ gọi là ít người hơn, ít tiếp xúc hơn, và nó cũng sẽ an toàn hơn. Tại vì chuyến bay của mình thì cũng 5 tiếng nên nó cũng sẽ thoải mái hơn một chút, nó sẽ không bị đông như dưới khoang economy. Thấy ở phía trên thì hành trình về đến khu cách ly cũng là một hành trình rất là dài. Tại vì mình phải đến sân bay từ rất là sớm. Mình phải đến sân bay trước 4 tiếng giờ bay, sau đấy thì xếp hàng, sau đấy check in các thứ. Và khi mà mình cứ tưởng là kiểu đến sớm xong rồi vào khu miễn thuế các thứ thì sẽ được mua nhiều đồ ấy, nhưng mà không, khu miễn thuế của Incheon Airport bây giờ hiện tại không có gì hết, điều hưu. Trời ơi, kiểu cảm tưởng đi vào chỉ có mấy cái hàng đắt ấy, kiểu LV với cả khu xí các thứ thì nó mở ấy các bạn. Còn những cái khu kiểu bình dân khác thì nó mở rất là ít. Và thực ra là mình không thể mua được cái gì ở trong tầm giá mình muốn mua hết. Thế xong rồi mình sẽ phải mặc cái bộ đồ bảo hộ, người ta sẽ phát cho mình bộ đồ bảo hộ. Mình sẽ mặc cái bộ đồ đấy 10 tiếng, tính từ thời gian ở sân bay đến khi về đến khu cách ly và trong phòng thì mới được cởi. Cái quãng thời gian bay của mình thì từ Hàn Quốc về đến Đà Nẵng sẽ là khoảng 5 tiếng. Nhưng mà sau đấy thì mình sẽ mất thêm 1 tiếng ở sân bay, 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi ở sân bay, chỉ để cái khâu gọi là thủ tục nhập cảnh ấy. Đầu tiên là mình đến thì mình đã khai báo y tế từ trước rồi, nhưng mà mình vẫn phải đợi một khoảng thời gian gần 1 tiếng để người ta phát cho mình một cái giấy gọi là khai báo y tế, và người ta đọc tên từng người một các bạn, chứ không phải là kiểu đến nơi chỉ code thì là in đâu. Nói chung là nó rất là lâu. Thế xong chả hiểu là khai báo online để làm gì, trong khi nó có code rồi thì ra không có một cái máy để mà cheat luôn cho nó nhanh. Thế xong rồi tiếp theo thì mình sẽ nhập cảnh xong thì lấy đồ và ra ô tô thôi. Nhưng vấn đề là ô tô nó sẽ không đi ngay, mà ô tô nó sẽ đợi khi nào mà đoàn đầy đủ tất cả mọi người rồi thì nó mới đi. Thế nên là cái khoảng thời gian mà mình ngồi ở sân bay và nó bắt đầu đi về đến cái khu resort này thì nó mất khoảng tầm gần 2 tiếng. Và sau đấy thì mình mất thêm khoảng gần 2 tiếng nữa để gọi là đi được về đến cái khu resort này. Về khu resort thì sẽ bị, trước khi vào phòng thì sẽ được test covid lần 1 luôn.
Ôi ở Việt Nam người ta chọc mũi rất là đau các bạn. Vì ở Hàn người ta chỉ chọc có một bên mũi thôi, và người ta rất là nhanh, tầm có 1-2 giây thôi. Nhưng mà mình cảm tưởng ở Việt Nam người ta phải chọc đến gần 5 giây ấy, mà phải chọc cả 2 lỗ cộng thêm họng. Nhưng mà thôi, vì sự an toàn của mình cũng không có vấn đề gì. Mình hoàn toàn ở trong phòng từ 1 tuần vừa rồi. Đến ngày hôm qua thì mình được gọi đi ra ngoài để test Covid lần 2. Thì đấy là lần đầu tiên mình được đi ra ngoài kể từ ngày mình bay đến đây và cách ly ở đây đó. Nhưng mà thực ra thì ở cái khu resort này nó cũng, tại vì mình được phân ở tầng 2 nên mình có ban công ấy, thì mình vẫn còn được ra ngoài trời. Mình vẫn còn được kiểu ra ngoài như kiểu mình đang ngồi đây này, xong rồi hít thở không khí các thứ. Nếu mà ở tầng 1 thì các bạn chỉ có thể ở trong phòng thôi. Thì xong rồi đồ ăn các thứ thì một ngày mà mình được phát 3 bữa, là lúc 6 giờ sáng, 11 giờ trưa và 5 giờ chiều. Nó trong khoảng tầm giờ đấy, và tầm 9 giờ sáng sang 15 giờ chiều thì mọi người sẽ đi kiểm tra nhiệt độ. Không phải là ngày nào cũng đúng cái giờ đấy, nhưng mà thường thì là ngày nào cũng thế. Xong rồi trong thời gian 2 tuần mà mình ở đây thì sẽ có 4 lần được thay khăn tắm các thứ, và sẽ có thêm 1 lần người ta mang ga gối đến mà bọn mình tự thay. Nhưng mà đây là cái ga gối của resort 5 sao nó rất là nhiều và nó rất là nặng ấy. Thì mà bọn mình sáng nay cũng phải tự thay đấy các bạn. Và lúc 7 giờ sáng, trong lúc kiểu ngủ còn chưa tỉnh, đã phải ngồi thay ga gối rồi. Cho nên là rất là biết ơn các bạn nào mà sau này làm ngành dịch vụ. Và hiện tại trời Quảng Nam thì mưa, nhưng mà buổi sáng thì nắng rất là đẹp, nhưng buổi tối thì lại mưa. Nhưng mà trời thực ra thì cũng mát và có nhiều gió, tại vì mình ở ngay gần biển nó chỉ cách mình có 1 dãy nhà thôi, cho nên là nếu mà mình vẫn nghe được cái tiếng sóng ấy, và nhìn xa xa thì nó vẫn nhìn được một xíu sóng. Cho nên là mình cũng cảm thấy rất là kiểu giống như nghỉ dưỡng ấy, chỉ là nghỉ dưỡng ở trong phòng nhưng không được ra ngoài thôi, nhưng mà thực ra vẫn là nghỉ dưỡng. Một phòng đến nó sẽ ở 2 người nha các bạn. Và phân phòng thì sẽ là do bên đại lý mình mua vé máy bay từ trước ấy. Mình cũng mua qua một chị tên là Oanh NT, thì chị ý rất là thân thiện và chị ý cũng rất là kiểu tinh tế. Chị ý xếp mình cùng phòng với cả một em 2002, chung là kiểu tầm tuổi nhau thì ở với nhau cũng dễ hơn. Thì có nhiều cái nó kiểu cùng thế hệ thì nó sẽ dễ hơn. Nói chung là hiện tại thì mình ở 1 tuần rồi cũng rất là ổn. Thế rồi các bạn, hành trình về nhà còn rất là dài. Mình còn 1 tuần cách ly nữa, và sau đấy là một hành trình đi ô tô 19 tiếng về Hà Nội nữa. Thế nên là hy vọng clip sẽ vẫn còn tiếp tục nha các bạn.
21 rồi và mình đang ở nhà. Phần 2 của việc là của chuyến đi hành trình về nhà của mình. Sau 14 ngày rất là ăn chơi ngủ nghỉ, ngủ rất là kỹ lưỡng thì đến mình sẽ được xét nghiệm lần thứ 2 vào ngày 21 tháng 9 và lần thứ 3 là vào ngày 28 tháng 9. Thì cảm tưởng của mình là so với sự xét nghiệm ở Hàn Quốc ấy, thì ở Hàn Quốc người ta sẽ xét nghiệm rất là kỹ cái họng của các bạn. Người ta sẽ bắt các bạn, người ta sẽ quét một mũi, quét một họng và người ta đồng thời cũng sẽ bắt các bạn phải nhổ nước bọt ra để quét thêm một lần nữa để cho chắc ấy. Nhưng mà ở Việt Nam thì nó không như thế. Ở Việt Nam xét nghiệm sẽ là mình bị chọc cả 2 mũi các bạn. Mà bình thường ở Hàn ấy người ta chọc mũi chỉ tầm 1-2 giây thôi, nhưng mà ở Việt Nam người ta chọc mũi phải đến tầm 4-5 giây mà nó rất là đau. Khi mà xét nghiệm Covid ở Việt Nam mình cảm thấy nó rất là đau, tại vì người ta quét rất là kỹ. Thế xong rồi người ta sẽ quét một lần họng là 3 lần tổng cộng và mình sẽ test 3 lần. Hiện tại cả 3 lần của mình thì đều âm tính rồi. Và sau khi mà âm tính như thế thì đến ngày cuối cùng người ta sẽ phát cho mình một tập giấy gọi là giấy tờ hoàn thành cách ly. Thì nó sẽ bao gồm, ở đây nó sẽ bao gồm là kết quả xét nghiệm gồm 3 lần âm tính. Đó, thế sau rồi có dấu của, có thông tin của cơ sở xét nghiệm. Sau đấy thì nó sẽ có quyết định áp dụng việc cách ly tập trung có thu phí ở Tu Du Hội An. Và nó sẽ có giấy xác nhận là mình đã hoàn thành đủ 14 ngày cách ly y tế tại khu vực tập trung này. Và sau đấy thì mình sẽ phải về Ủy ban Nhân dân xã phường của mình để tiếp tục cách ly. Và cuối cùng sẽ là quyết định phê duyệt danh sách kết thúc cách ly tập trung. Và nó sẽ có thêm thông tin là của mình ở đây thì mình sẽ phải cách ly tập trung thêm 7 ngày nữa ở nhà. Sau khi mà nhận được cái giấy, tập giấy hoàn thành cách ly này rồi thì người ta sẽ cho mình đi xe trong khu vực. Giả sử tất cả những người đi Hà Nội sẽ chung một xe, tất cả những người đi Vĩnh Phúc chung một xe, và giá xe nó sẽ khác nhau tùy vào số lượng người của cái xe đấy. Thì xe của mình là 21 người nhưng mà vẫn là 2,9 triệu một vé các bạn. Chuyến đi của mình bắt đầu từ 9 giờ sáng ngày 29 tháng 9, đi từ Nam Hội An về được đến Hà Nội 3 giờ 15 phút sáng ngày 30 tháng 9. Là mình đến cửa khẩu, không phải cửa khẩu, là gì, trạm thu phí BOT Pháp Vân. Suy ra thì tổng quãng đường của mình đi vào tầm 19 tiếng gì đó trong một hành trình từ Đà Nẵng ra Hà Nội các bạn. Bình thường thì mình đi máy bay mất có hơn 1 tiếng, nhưng mà bây giờ đi ô tô mất tận 19 tiếng. Thì nó là một hành trình rất là dài, rất là mệt. Mặc dù mình thì mình cũng đã rất là quen đi xe khách đường dài rồi, tại vì hồi xưa mình đi tình nguyện rất là nhiều. Mình đi lên Hà Giang, mình đi lên Cao Bằng các thứ cũng 13-14 tiếng. Nhưng mà đúng là cái hành trình đi cách ly này về mệt thật, tại vì 100% mình sẽ phải đeo khẩu trang này. Thì xong rồi đi trên xe thì nó cũng rất là mệt, tại vì nó là ghế ngồi. Xong rồi ngủ thì cũng thưa thớt, lúc ngủ được lúc không. Nó sẽ không có gì xảy ra nếu như chuyến của mình nó không bị đen. Tức là bình thường ấy thì khi mà các bạn, cái xe của bạn bình thường nếu mà là xe đi từ Đà Nẵng ra Hà Nội bình thường thì nó rất là nhanh, tại vì nếu mà đi đường cao tốc thì chỉ béo phát là đến. Nhưng mà lần này là tại vì dịch cho nên là đi qua mỗi tỉnh thành phố thì lái xe sẽ đều phải xuống để khai báo y tế và thông báo là cái xe này gồm những ai và đi đâu, và phải được y tế của vùng chấp nhận thì mới được đi qua cái tỉnh đấy ấy. Thế nên là nó rất là lâu. Và khi mà đến Hà Nội ấy, thì đúng ra là ở cửa ngõ BOT ở Pháp Vân ấy thì chỉ cần lái xe xuống thôi, lái xe sẽ khai thông tin các thứ và lái xe sẽ tiếp tục đưa đoàn. Và đoàn mình có thể là sẽ phải xuống khai báo y tế, tại vì bình thường qua các tỉnh khác ấy thì chỉ là lái xe thôi. Nhưng mà đến cửa khẩu Pháp Vân của Hà Nội thì đúng là có thể là đoàn mình sẽ phải xuống khai báo, hoặc là lái xe khai báo hộ, và xe sẽ phải được tiếp tục đi đến bến xe nước ngầm như tất cả các đoàn khác. Nhưng mà không, lái xe của mình rất hồn nhiên, đi xuống nói gì đó với công an và lúc sau kêu là cả đoàn mình phải xuống xe hết. Và lúc đấy thì đoàn mình rất là ngỡ ngàng, tại vì ở đấy không có một cái taxi nào các bạn. Bình thường nếu mà về đến bến xe thì vẫn có Mai Linh hoạt động, nhưng mà ở đấy thì sẽ không có một cái taxi nào hết.
là bị thả ở giữa đường quốc lộ ở ngay cửa khẩu BOT luôn ý. Và mình thấy các đoàn khác đều là xuống, tài xế khai báo xong rồi đi, nhưng mà đoàn mình cả đoàn xuống. Thế xong rồi mấy chú công an với cả bộ đội ở đấy cũng hốt hoảng, bảo là tại sao lại cái đoàn này lại xuống đông thế, bình thường chỉ cần một người đại diện xuống thôi, nếu mà xuống như thế này thì sẽ bị gọi là cái gì tập trung trên 20 người ấy. Tại vì đoàn mình rất là đông. Thế xong rồi tất cả mọi người đều lơ ngơ ngác ngác, không biết gì hết. Mà kiểu ở nước ngoài về thì đâu phải ai cũng có số điện thoại các thứ để mà khai báo y tế online đâu, đúng không? Thế xong rồi cứ hỏi hết người này đến người kia. Thế xong rồi kết lại thì bên y tế mới báo là không phải là cả đoàn xuống, mà chỉ cần là trưởng đoàn xuống thôi, khai báo một người. Thế xong rồi tiếp tục đi về đến bến xe nước ngầm thì tất cả sẽ trả người ở đó, khai báo ở đó, và sau đấy thì sẽ về địa phương. Nhưng đến lúc mà bọn mình kiểu hiểu được cái vấn đề đấy ấy, thì tài xế đã biến mất rồi các bạn. Tài xế thả bọn mình xuống người BOT, xong là tài xế kiểu biến mất luôn. Đến mức bọn mình cũng không biết là cái biển số xe là gì để mà khai báo y tế luôn đấy các bạn. Và bọn mình kiểu rất ngỡ ngàng, lúc là 3 giờ sáng không thấy tài xế đâu. Tài xế thì cứ nhất quyết bảo là không vào được đến bến xe nước ngầm đâu, người ta chỉ cho đến cửa khẩu thôi, xong phải quay xe lại. Trong khi tất cả các đoàn khác cùng cách ly ở núi Thành đi về Hà Nội đều được vào bến xe nước ngầm đàng hoàng. Bọn mình kiểu tại sao lại thế, kiểu cả xe cũng nhất quyết là bắt buộc phải về bến xe nước ngầm ấy. Nhưng mà cái lúc mà xuống BOT kiểu tài xế cứ lùa hết xuống, xong rồi người ta lùa vali bọn mình xuống. Thế xong rồi lúc sau thì bọn mình tưởng là ông ấy chỉ là lái xe đi để cho nó gọn vào thôi, nhưng mà không, biến mất luôn. Thế xong rồi bọn mình cũng lơ ngơ lắc ngác ở đấy không biết thế nào. Xong các cô y tế còn bảo là thế bây giờ khai báo xong thì làm gì có ô tô mà đi về đến thành phố, kiểu nếu mà ô tô đi mất rồi thì về thành phố kiểu gì ấy. Ok, đấy là chiếc xe của mình đấy các bạn. Mình thì mình may mắn hơn, tại vì mình đã có người nhà đón ở bến xe nước ngầm rồi, cho nên là cái lúc mà ở cái BOT Pháp Vân mà ra được bến xe nước ngầm thì nó cũng không xa lắm, nó cũng chỉ khoảng mấy cây thôi. Nhưng mà nó là đường cao tốc thì các bạn, nó là đường quốc lộ và đường cao tốc thì cũng không thể nào mà đi bộ được, đúng không? Thì mình gọi người nhà ra thì người nhà mình có đánh xe ra đón mình ở đấy. Và cũng có một số người cùng đoàn mình là có người nhà đón thì họ có thể gọi điện, hoặc là nhờ gọi điện để người ta ra đón, đúng không? Nhưng mà những người mà người ta dự định là người ta đi taxi về thì lúc đấy người ta chết cứng luôn, không biết làm nào hết. Thì sau đấy hình như là người ta cũng đi ghép xe, tức là cũng nhờ là những người mà có người nhà đón hộ ấy thì đưa về. Còn nhà mình thì xe mình bị chật rồi nên là cậu mình và mẹ mình đưa mình về luôn, chứ không cho ai đi nhờ được hết. Tại vì mình cũng đi một mình một khu ấy, mình cũng không phải là kiểu đi chung với mọi người trong một khu, thế nên là cũng rất là khó. Mà đấy là đoàn mình còn có bà bầu và trẻ em ấy các bạn. Và hầu hết đoàn mình đều có hộ khẩu Hà Nội. Chỉ có duy nhất một chị có em bé thì là chị ý hộ khẩu không phải Hà Nội, nên là lúc đầu công an cũng bắt là kiểu người nhà phải đưa giấy tờ ra chứng minh là chị ý ở Hà Nội thì mới được vào Hà Nội các bạn. Nói chung là mùa dịch thì nó rất là khó khăn. Nhưng mà thực sự là cái chuyến đi này nó quá là drama luôn ý. Kiểu tại sao tất cả các chuyến khác đều rất là êm đẹp, nhưng mà cái đến chuyến của mình thì nó lại như thế. Mình thì mình đồng ý, mình hiểu là kiểu mùa dịch thì mọi thứ nó sẽ phải khó khăn hơn, nó sẽ có nhiều thứ mà kiểu có thể tài xế cũng không biết. Nhưng mà cũng không đến mức là tài xế lại kiểu buông con bỏ chợ đến mức đấy. Tại vì mình đã đóng rất nhiều tiền các bạn, mình đã đóng 2,9 triệu cho một chiếc vé đi ra Hà Nội. Thì đúng ra là kiểu người ta phải kiểu lo cho mình từ đầu đến cuối, ít nhất là từ cái chỗ mình cách ly đến cái điểm cuối cùng, chứ không thể nào Hà Nội lại đi kiểu Hà Nội lại yêu cầu là thả khách ở giữa cái BOT được, đúng không? Ngay nó rất là vô lý. Và tất cả các xe khác đều về được với xe nước ngầm, nhưng mà xe mình thì lại bị thả ở BOT Pháp Vân, đúng kiểu thả ở cửa ngõ Hà Nội luôn các bạn. Và lúc đấy mà không có người nhà đón thì đúng mà không biết ở về nhà kiểu gì. Là từ BOT Pháp Vân về nhà mình chắc phải hơn 20 cây. Không. Ok, và đấy thì khi mà mình về đến nhà rồi thì cũng khoảng 5 giờ rồi. Thì sáng hôm sau thì mình có đưa giấy tờ cho bố mình là cả cái tập người ta phát ấy. Thì xong rồi bố mình sẽ đi ra phường. Để khai báo y tế ở phường và báo là có người từ nước ngoài về cư trú ở phường để người ta biết. Và người ta sẽ hướng dẫn bố mình là ok, thì phải cách ly 7 ngày, xong rồi hướng dẫn các thủ tục y tế. Thì nó cũng đơn giản, chả phải làm gì cả, mình chỉ việc cách ly tiếp tục 7 ngày nữa ở trong nhà mình thôi. Nhưng mà bố mẹ mình thì là một người rất là cẩn thận, mặc dù bố mẹ mình đã tiêm đủ 2 mũi rồi. Nhà mình tất cả mọi người đều tiêm đủ 2 mũi rồi trừ mình. Nhưng mà bố mẹ mình bắt
bố mẹ mình chuẩn bị cho mình cả một cái phòng để cách ly, và mình chỉ việc ở trong cái phòng đấy thôi, không tiếp xúc với một ai hết. Kiểu đến giờ cơm mọi người gọi thì mình sẽ mở cửa ra lấy cơm, thì xong rồi đến lúc mà ăn cơm xong lại bỏ ra đấy, xong rồi nhắn tin cho mọi người bảo là mọi người lên lấy cơm đi, ăn xong rồi đấy. Như thế mình sẽ ở trong cái phòng như thế này 7 ngày. Tuy nhiên thì nó cũng rất là đầy đủ đồ. Mẹ mình đã kê cho mình máy tính vào đây, kê cho mình máy cắt vào đây. Thế thì mình sẽ có thể kiểu làm sticker trong này và chuẩn bị đợt hàng mới để bán cho các bạn vào tháng tới. Cũng rất là vui, cảm giác vẫn là hưởng thụ đúng không? Nhưng mà ít nhất là mình đang ở nhà, mình đã hoàn thành kiểu sau chuyến đi 2 tuần dài đằng đẵng thì cuối cùng mình đã về đến Hà Nội rồi. Thời tiết Hà Nội đợt này thì cũng hơi nóng một chút, nhưng mà thực ra là cũng không quá nóng, tại vì mùa thu rồi nó sẽ hơi mát mát. Và phải nói nào nhỉ, thật là tuyệt khi về được nhà đúng không? Dù sao thì khi mà về được nhà rồi thì nó cũng rất là tuyệt. Clip của mình về cái hành trình mà mình đi từ Hàn Quốc về đến Hà Nội vào mùa dịch có lẽ là đến đây sẽ kết thúc. Nếu trong trường hợp mà các bạn có muốn hỏi thêm bất cứ những cái thông tin gì thì các bạn cứ để ở dưới phần comment nhé, thì mình sẽ trả lời trong hiểu biết của mình. Còn bây giờ thì hiện tại những cái chuyến bay mà từ Hàn Quốc về Việt Nam nó cũng rất là dễ dàng rồi. Ngay cả những cái chuyến bay từ nước ngoài về đều cũng khá là dễ dàng, có thể transit qua Hàn hoặc là qua Nhật gì đó. Thì mình sẽ để cái thông tin của cái chị mà mình mua vé ở dưới này, ở dưới description box, thì mọi người cũng có thể liên hệ với chị ý nếu có nhu cầu mà cần mua vé máy bay từ Hàn Quốc về Việt Nam nhé. Chị ý rất là nhiệt tình, cũng rất là uy tín luôn, nên là mọi người không phải quá là lăn tăn suy nghĩ về câu chuyện là bị lừa hay gì đâu, tại vì mình và rất nhiều người khác, bạn mình cũng đã mua qua chị ý rồi. Clip của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đồng hành cùng mình trong cái hành trình về nhà này. Một cái hành trình rất là gian nan, một cái hành trình rất là đặc biệt mà có lẽ là chỉ có mùa dịch mới có. Thì hẹn gặp lại các bạn trong các clip tiếp theo của Liquid Play nhé.